Kịch.vn xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn về dòng máy khoan của Hitachi, máy khoan 3 chức năng DH26BC. Thì đây là nhỏ hộp của máy. Bây giờ mình sẽ mở hộp cho các bạn xem bên trong của máy. Thì bên trong của máy thì khi các bạn mua máy về thì nó sẽ có một cuốn sách hướng dẫn sử dụng và một số hình đi kèm, và tiếp theo đó nữa là một cái đũa đo và tay cầm của Hitachi, và cuối cùng là máy của chúng ta. Thì trên thân máy, trên đầu máy thì các bạn xài đuôi gài, các bạn chỉ cần bỏ mũi vào thì các bạn chỉ cần dặn mũi vào một bên thì nó sẽ tự động xuống. Khi các bạn muốn lấy ra các bạn chỉ cần nhấn đè cái này xuống, đè cái đầu nó xuống thì các bạn có thể lấy mũi ra. Và trên đây nó có tới 3 chức năng, một chức năng khoan sắt và một chức năng khoan bê tông và chức năng là đục. Thì nó có khắc logo của Hitachi, và bên đây thì bên thân máy thì nó sẽ có thể hiện model máy, số series và thông số kỹ thuật hạn sản xuất. Thì máy này được chạy điện 220V, tần số của nó là 50 đến 60 Hz, công suất của nó là 830W và tốc độ ngừng vòng của nó là 1100 vòng trên phút. Tay cầm nó được làm và cao su, cầm rất là chắc tay. Thì ở đây nó có cần gạt đảo chiều, và công tắc của nó khi các bạn sử dụng máy lâu thì các bạn nên bấm vào cái còi này thì để cho máy nó tự động hoạt động. Khi các bạn không xài nữa các bạn chỉ bấm nhẹ vào. Thì mình đã vừa giới thiệu cho các bạn về dòng máy khoan 3 chức năng của Hitachi, máy khoan DH26BC. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video. Xin chào tất cả các bạn.